Hãy cho Epic Law Studios một đăng ký để ngọn đèn tri thức này mãi sáng. Có một vị thần chiến tranh với đầu đồng chán sắt, 8 tay 8 chân và những chiếc sừng nhọn hoắt vươn lên trời xanh. Sức mạnh của ông làm rung chuyển cả trời đất, khiến hoàng đế phải cầu viện đến những vị thần tối cao nhất để có thể chiến thắng. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Epic Law, nơi chúng ta cùng vén màn những tấm sử thi, khám phá những câu chuyện vĩ đại nhất của các nền văn minh. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau đào sâu vào một trong những nhân vật gây tranh cãi và hùng tráng nhất trong thần thoại Trung Hoa, chiến thần Sivu. Ông là hiện thân của nổi loạn, của kim loại và lửa, một bí ẩn vĩnh cửu về nguồn gốc và thân phận. Ông là ma thần hay anh hùng? Và tại sao, dù bị đánh bại, ông vẫn mãi là biểu tượng của sức mạnh không thể khuất phục? Ngay cả trước trận chiến định mệnh tại Chu Lộc, Sivu đã là một bức tranh ghép của những truyền thuyết mâu thuẫn. Nguồn gốc và bản chất của ông được dệt nên từ vô vàn sợi chỉ rối rắm của lịch sử và thần thoại. Từ sử ký khắc nghiệt đến huyền ảo Sơn Hải Kinh hay những ghi chép sơ khởi của thế bản, hình tượng Sivu hiện lên với vô vàn dị bản, mỗi bản lại càng tô đậm thêm vẻ bí ẩn nguyên thủy. Ông được mô tả có thân thể kim loại cứng rắn như đồng, như sắt, với những chiếc sừng sắc nhọn vươn lên trời, cùng 8 tay 8 chân mạnh mẽ. Sức mạnh của ông cho phép ông không chỉ phun ra sương mù dày đặc để che mắt kẻ thù, mà còn có thể ăn cả cát đá, một hình ảnh kinh thiên động địa, một năng lực bất khả thi. Sivu không chỉ là một chiến binh, ông là hiện thân của một lực lượng tự nhiên khó lường, một tạo vật mà sự tồn tại của nó đã thách thức mọi định nghĩa về hình hài và quyền năng. Ông là ai? Một vị thần từ thuở hồng hoang, một thủ lĩnh bộ lạc dũng mãnh, hay một sinh vật ma quái sinh ra từ lòng đất sâu thẳm? Các thư tịch cổ đại không giải đáp rốt ráo, mà càng làm thân phận ông thêm phần phức tạp, một câu đố mà giới học giả vẫn tranh cãi miệt mài đến tận ngày nay. Không chỉ sức mạnh, mà cả dòng dõi của Sivu cũng là một ẩn số. Ông là một vị vua đã mất ngôi, một nhánh thần thoại bị lãng quên, hay một kẻ ngoại lai hoàn toàn, thách thức đến từ một thế giới khác. Thân thế của vị chiến thần lẫy lừng này đã dệt nên tấm thảm phức tạp của truyền thuyết ngàn năm. Một số thư tịch miêu tả Sivu là hậu duệ của Viêm Đế Thần Nông, đặt ông vào cùng dòng dõi thần thánh với hoàng đế. Trận chiến Chu Lộc, trong bối cảnh này, không chỉ là xung đột bộ lạc. Đó là một cuộc huynh đệ tương tàn đầy bi kịch, một vết rạn sâu thẳm trong chính gia tộc linh thiêng. Tuy nhiên, những ghi chép khác lại vẽ nên một viễn cảnh đối lập hoàn toàn. Sivu là thủ lĩnh của tộc Cửu Lê. Đây là một liên minh các bộ lạc chiến binh đáng gờm, không có mối liên hệ huyết thống trực tiếp với các vị tổ tiên rồng. Họ là những kẻ lạ mặt, sống ngoài rìa nền văn minh đang kiến tạo, mang trong mình văn hóa và sức mạnh dị biệt, một mối đe dọa tiềm tàng từ bên ngoài biên giới. Việc xác định nguồn cội này không phải là chi tiết ra phả xuông. Nó định đoạt vị thế của Sivu, kẻ phản bội dòng tộc, một hoàng đế bị lãng quên, hay một đối thủ ngoại bang xứng tầm, một thế lực vĩ đại thách thức trật tự mới đang định hình. Dù nguồn gốc còn là một ẩn số, nhưng sức mạnh của tộc Cửu Lê dưới trướng Sivu là điều không thể bàn cãi. Một đế chế quân sự non trẻ đã trỗi dậy, xây dựng trên nền tảng công nghệ cách mạng, làm thay đổi hoàn toàn cục diện chiến tranh. Khi các bộ lạc khác vẫn chiến đấu bằng công cụ sơ khai từ đá và gỗ, Sivu, với trí tuệ và quyền năng phi phàm, đã khám phá ra bí mật của lòng đất. Ông khai thác quặng thô, tôi luyện bằng lửa và búa, biến chúng thành những lưỡi kiếm sắc bén rực rỡ, những chiếc khiên vững chãi và tấm giáp kiên cố. Ông là kiến trúc sư đầu tiên của nghệ thuật rèn đúc kim loại, mang lại cho đội quân mình ưu thế quân sự gần như tuyệt đối, một sức mạnh chưa từng có để định đoạt chiến trường. Hãy hình dung một binh đoàn hùng vĩ, hàng vạn chiến binh Cửu Lê, mang giáp trụ lấp lánh, vung vẩy vũ khí kim loại sáng choang. Họ tiến bước như một cơn bão sắt thép không thể ngăn cản, mỗi bước chân gieo rắc sự khiếp đảm. Quân đội này không chỉ dũng mãnh, họ còn được tổ chức kỷ luật chặt chẽ, tôi luyện để chiến đấu không ngừng nghỉ dưới ngọn cờ của vị thủ lĩnh đầu đồng, chán sắt. Một cỗ máy chiến tranh hoàn hảo. Nhưng sức mạnh của Cửu Lê đến từ nhiều hơn là kim loại. Nó trỗi dậy từ sự gắn kết mãnh liệt và lòng trung thành tuyệt đối của các bộ lạc dành cho vị thủ lĩnh phi thường của họ. Sivu không chỉ là một tướng tài ba, ông là một biểu tượng sống động, một linh hồn chiến trận bất diệt. Sivu không chỉ là một chiến binh xuất chúng, ông còn là một pháp sư quyền năng, một vị thần có khả năng bẻ cong ý chí tự nhiên để phục vụ mục đích chiến tranh. Ông là một thế lực gần như không thể ngăn cản. Quyền năng nổi bật nhất của ông là khả năng triệu hồi sương mù Sivu, một màn sương dày đặc nuốt chửng cả ánh sáng mặt trời, khiến quân lính hoàng đế mất phương hướng, lạc lối trong sự mù mịt của chiến trường. Đây không phải là một hiện tượng tự nhiên đơn thuần, đó là một phép thuật được yểm bùa, gieo rắc hoảng loạn và chết chóc vào hàng ngũ đối phương. Cơ thể mình đồng da sắt của ông dường như miễn nhiễm với mọi vũ khí phàm tục.
Sivu gần như bất khả chiến bại trên chiến trường. Với 8 cánh tay, ông có thể vung vẩy vô số loại vũ khí, chém giết như một cỗ máy hủy diệt. Binh đoàn của ông còn được hỗ trợ bởi những thần thú và yêu quái hung tợn, như hổ đầu quái gầm giống, biến mỗi trận chiến thành một cơn ác mộng chân thực. Ông còn có thể triệu hồi gió dữ, mưa to, biến chiến trường thành một địa ngục lầy lội, cản bước tiến của kẻ thù. Một sức mạnh áp đảo đến từ chính thiên nhiên. Trong trận chiến quyết định tại Chu Lộc, chính quyền năng này đã suýt nữa định đoạt số phận của hoàng đế. Quân đội hoàng đế mắc kẹt trong màn sương mù không thể xuyên thủng. Họ chỉ có thể thoát khỏi tử địa nhờ sự can thiệp thần thánh của huyền nữ và phép thuật của chỉ Nam Sa. Đây là một sự can thiệp từ trời cao mà không sức người nào có thể chống lại. Để đối phó với Sivu, sức mạnh con người hay chiến thuật quân sự là không đủ. Cả một liên minh của các vị thần tối cao mới có thể đứng vững. Đó là minh chứng hùng hồn cho quyền năng vượt xa phàm tục của ông. Cuộc xung đột giữa Sivu và hoàng đế không đơn thuần là tranh giành lãnh thổ. Đó là một trận chiến định hình lại thế giới, nơi ý niệm về trật tự và hỗn loạn đối đầu nhau. Giữa thế lực đang lên và một quyền năng cổ xưa, giữa phàm nhân và cả những quyền năng siêu nhiên. Tại Bình Nguyên Chu Lộc, hai thế lực hùng mạnh đã giao tranh trên vùng đất định mệnh sẽ nhuộm màu máu. Sivu, với đạo quân cửu lê thiện chiến và quyền năng điều khiển tự nhiên, ban đầu chiếm ưu thế tuyệt đối. Màn sương mù dày đặc của ông nuốt chửng chiến trường, biến binh sĩ hoàng đế thành những con rối mù quáng, lạc lối giữa hỗn mang và tuyệt vọng. Nhưng hoàng đế không đơn độc, ông cầu viện những vị thần tối cao, huyền nữ giáng xuống, truyền thụ binh pháp, thần chú và vũ khí thần thánh. Ứng long hùng vĩ được triệu hồi để hút cạn nước, làm khô hạn chống lại mưa bão cuồng nộ của Sivu. Nữ thần hạn hán Bạt cũng xuất hiện, dùng sức nóng cháy bỏng xua tan gió dữ và mây mưa. Trời đất biến thành một chiến trường thần thoại, nơi quyền năng siêu phàm giao tranh khốc liệt. Để phá giải sương mù chết chóc, chỉ Nam Sa cỗ xe kỳ diệu luôn chỉ về phương Nam đã được tạo ra, dẫn lối quân hoàng đế, vén màn vô minh và mở ra con đường tiến công. Dù đối mặt với liên minh hùng mạnh của trời đất, Sivu vẫn chiến đấu với lòng dũng cảm bất khuất, ý chí sắt đá không lay chuyển. Song, trước sức mạnh tổng hòa của các vị thần và chiến lược tài tình, chiến thần đầu đồng, chán sắt cuối cùng cũng bị khuất phục. Ông bị bắt giữ, theo truyền thuyết, đầu ông bị chém lìa, kết thúc một kỷ nguyên nổi loạn nhưng đồng thời khởi nguồn cho một huyền thoại mới, một câu chuyện vĩnh cửu về kẻ thách thức. Máu của Sivu đổ xuống Chu Lộc định mệnh, không tan biến mà nhuộm đỏ cả vùng đất, hóa thành rừng phong đỏ thắm, rực rỡ và bi tráng. Một lời nhắc nhở vĩnh cửu về sự dũng mãnh, bi kịch và hy sinh của vị chiến thần, một dấu ấn không thể phai mờ của trận chiến thay đổi cả thế giới. Cái chết, trong những huyền thoại hùng tráng, hiếm khi là điểm kết thúc. Với Sivu, nó là khởi đầu một di sản phức tạp, đầy những tầng lớp mâu thuẫn. Kẻ thù đáng sợ nhất của hoàng đế, kẻ suýt nữa lật đổ trật tự mới, lại dần biến hình thành một vị thần được tôn thờ. Một biểu tượng vĩnh cửu của những phẩm chất mà ngay cả kẻ chiến thắng cũng phải kính nể. Ban đầu, hình ảnh của Sivu được dùng như lời răn đe khủng khiếp. Đầu ông, theo truyền thuyết, treo cao trên các cột cờ chiến trận, biểu tượng cho sự trừng phạt. Máu hùng tráng của ông tưới đẫm vùng đất, kể lại một lời cảnh báo về hỗn loạn cần bị dẹp yên, về ma thần cần bị khuất phục. Tuy nhiên, dòng chảy bất tận của thời gian đã dần xóa nhòa ranh giới mong manh giữa thiện và ác, giữa kẻ chiến thắng và người bại trận. Sức mạnh vượt trội, lòng dũng cảm tuyệt đối cùng ý chí chiến đấu không ngừng nghỉ của Sivu đã vượt lên trên mọi định kiến. Ông hóa thân thành một biểu tượng bất diệt của sự quả cảm, của tinh thần chiến binh không bao giờ khuất phục. Các vị vua và tướng lĩnh lẫy lừng về sau, thay vì phỉ báng, đã cung kính thờ phụng Sivu như chiến thần thủy vu, vị thần hiển linh ban phát chiến thắng, nguồn cảm hứng cho những người mang gươm giữ nước. Và đặc biệt, với tộc người Miêu ở phương Nam, Sivu không chỉ là một vị thần trong điện thờ. Ông còn là tổ tiên vĩ đại của họ, một vị vua hùng cường đã bị lịch sử chính thống lãng quên nhưng chưa bao giờ thực sự bị khuất phục. Di sản của ông sống động trong văn hóa, trong lòng tự hào của những thế hệ vẫn luôn nhớ về một thời đại oanh liệt, khi vị chiến thần đầu đồng, chán sắt đã từng khiến cả trời đất phải rung chuyển. Một tiếng nói kiên cường về bản sắc và ý chí bất diệt của một dân tộc. Từ một kẻ phản nghịch bị phỉ báng đến một vị chiến thần được tôn thờ, Sivu là một biểu tượng phức tạp. Ông là tấm gương phản chiếu sâu sắc những tầng lớp của thần thoại và lịch sử Trung Hoa, một nhân vật mà bản chất mãi mãi nằm ngoài định nghĩa đơn giản. Thân phận ông là một chuỗi nghịch lý không hồi kết, hậu duệ của Viêm Đế hay kẻ ngoại lai, ma thần hay một vị vua dũng mãnh, người tiên phong của công nghệ kim loại, kẻ gây hỗn loạn hay người đặt nền móng cho những đổi mới. Những câu hỏi này vẫn mãi vang vọng, không có một đáp án duy nhất.
Chỉ những góc nhìn đa chiều hé lộ một phần sự thật, định hình nhận thức về người khác và sự đa dạng văn hóa qua nhiều thế kỷ, vang vọng trong tín ngưỡng. Sivu không chỉ là một nhân vật trong truyền thuyết, ông là một lực lượng, một ý niệm về sự thách thức. Ông đại diện cho khả năng đối đầu với những thế lực tưởng chừng như không thể đánh bại. Ông là hiện thân của sự dũng mãnh của kim loại, cho sức mạnh nguyên thủy của thiên nhiên và cho ý chí kiên cường của những kẻ dám đứng lên chống lại trật tự đã định, những kẻ dám viết lại số phận của mình. Dù bị đánh bại, Sivu vẫn tồn tại, không chỉ trong các trang sử thi mà còn trong tâm thức của một dân tộc. Ông là lời nhắc nhở vĩnh cửu rằng, ngay cả trong chiến thắng vang dội nhất, vẫn luôn có một bóng ma của sự phản kháng, một tiếng vọng của quyền lực chưa bao giờ bị khuất phục hoàn toàn. Một huyền thoại bất diệt trong lòng đất và trí óc con người. Chúng ta đã cùng nhau du hành qua câu chuyện đầy sóng gió của chiến thần Sivu. Bản chất ông mãi nằm trong màn sương mù truyền thuyết, kẻ phản nghịch, đồng thời là biểu tượng vĩnh cửu của sức mạnh, của sự kiên cường. Di sản phức tạp của ông đã định hình thần thoại Á Đông, một dấu ấn không thể phai mờ. Di sản Sivu không chỉ là chuỗi chiến thắng hay thất bại. Đó là lời nhắc nhở hùng hồn về sự đa dạng của quyền lực, về khả năng một cá nhân hay bộ tộc đứng lên thách thức những đế chế hùng mạnh nhất. Ông là một vết sẹo sử thi, một dấu ấn khắc sâu trên tấm thảm dệt truyền thuyết, một câu chuyện được kể qua bao thế hệ. Vậy, bạn nghĩ sao về chiến thần Sivu? Bản chất thực sự của ông là gì? Một vị vua bị lãng quên, một thần tự nhiên, hay biểu tượng của sự kiên cường không thể khuất phục? Hãy chia sẻ suy nghĩ của bạn ở bình luận bên dưới. Nếu bạn muốn tiếp tục khám phá những sử thi sâu sắc, huyền thoại hùng tráng cùng các nhân vật bí ẩn khác, hãy nhấn đăng ký, bật chuông thông báo và chia sẻ. Hẹn gặp lại trong những cuộc phiêu lưu sắp tới. Nếu cảm thấy hay, hãy cho Epic Lore một like, share và subscribe nhé. Hẹn gặp các bạn ở video tiếp theo.